Lời chưa nói, hình thở vào trong cơn gió nhân với mây trời. Tình yêu đó chỉ riêng anh biết, anh cũng chẳng mong hơn nhiều. Liệu rằng em còn nơi đưa đón anh ngỡ thờ dõi theo em. Nếu có thể trở về hôm ấy, anh sẽ chẳng để phí cơ hội. Từng vòng quay trên chiếc xe đạp anh đón đưa em ngang qua. Thời thanh xuân là ta cùng nhau viết lên những giấc mơ đẹp. Một buổi chiều ngập tràn mênh vỡ rơi ra từ hạnh phúc riêng em. Suýt nữa thì người đã biết yêu thương một thời anh đã.